Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn đã bao giờ thắc mắc rằng có bao nhiêu người chống lưng cho Trần Bình An khi mà cảnh giới của thanh niên này vẫn còn ở giai đoạn dễ bị va chạm nhất không? Có thể nhiều người sẽ nghĩ ngay đến đại sư huynh Thôi Sảm đã bón hành cho tiểu sư đệ Bình An, Tề Tiên Sinh đã hy sinh vì hắn, Văn Thánh đã truyền thụ học vấn và còn rất nhiều người nữa cũng có thể coi là chống lưng cho Trần Bình An đúng không nào? Nhưng trên thực tế, khi cảm thấy thực lực của bản thân không đủ để giải quyết vấn đề, Trần Bình An khi đó mới chỉ là một võ phu năm cảnh đã có suy nghĩ hắn sẽ mời 4 người giúp hắn đòi lại công đạo. Nên có thể nói, 4 người này chính là những nhân vật được Trần Bình An coi là chống lưng, có thể thực sự ra tay giúp hắn. Vì thế, video này hôm nay mình sẽ giới thiệu về 4 nhân vật này các bạn nhé. Người đầu tiên chính là Lý Nhị. Vào thời điểm Trần Bình An cần trợ giúp thì ông đang ở phía bắc của Bắc Câu Lô Châu. Lúc này, Lý Nhị đang là một vị võ phu 10 cảnh quy chân, có thể nói là thoải mái gõ vào đầu luyện khí sĩ 12 cảnh dễ như ăn cháo. Trần Bình An nói rằng Lý Nhị chắc chắn sẽ vì hắn mà động thủ bởi vì một món nợ ân tình, đó là con trai của ông chính là Lý Hòe đã trưởng thành và hiểu chuyện rất nhiều sau chuyến hành trình đi từ Đại Ly đến Sơn Nhai Thư Viện do Trần Bình An bảo hộ và chiếu cố. Chính miệng vị cường giả võ phu này đã từng nói với Trần Bình An rằng: "Ta, Lý Nhị, về sau Trần Tiên Sinh bảo ta đánh người nào thì chỉ cần nói một tiếng, ta sẽ không cần hỏi vì sao, ta sẽ trực tiếp ra quyền luôn." Sau Lý Nhị là Thôi Đông Sơn, học sinh của Trần Bình An, tạm thời chỉ là nguyên anh cảnh nhưng mà pháp bảo nhiều vô số kể, lại còn có đến 1001 thủ đoạn có thể dùng lên thần hồn của đối thủ nữa. Chắc hẳn các bạn cũng nghe nhiều về Thôi Sảm rồi đúng không? Y là tác giả của thư Giảm Vấn Tâm Cục và Giải Mộng Cục, người bón hành cho đạo tâm của Trần Bình An trong toàn bộ hành trình trưởng thành. Về phần Thôi Đông Sơn, có phải là phân thân của Thôi Sảm không, vẫn còn là một ẩn số, khi mà nguồn gốc của nhân vật này là một phần thân hồn của Thôi Sảm tách ra, nhập vào một bộ tiên thiên vô cấu chi thể mà thành. Về sau, được Văn Thánh dùng đại thần thông cắt đứt hoàn toàn liên hệ giữa Thôi Sảm và Thôi Đông Sơn. Từ lúc này, có thể coi như đây là hai cá thể độc lập. Cũng thật khó nói về thực lực vị học sinh này của Trần Bình An, không phải là do hắn đánh nhau không mạnh, mà là do hắn mạnh nhất ở lĩnh vực là suy đoán lòng người. Vì thế mà tất cả những kế hoạch nào quan trọng cần mưu tính hoặc đề phòng bị kẻ khác mưu tính thì Thôi Đông Sơn đều góp phần trong đó. Đây được xem là một nhân vật hết sức thú vị trong Kiếm Lai. Tiếp theo, người thứ ba mà Trần Bình An đi cầu xin sự giúp đỡ chính là Thôi Thành, võ phu 10 cảnh đỉnh phong. Nếu như chuyện này thật sự xảy ra thì chính xác đây là lần đầu tiên Trần Bình An cầu xin người khác. Thôi Thành chính là người dạy quyền pháp cho Trần Bình An, cũng là người đã truyền thụ chân ý ta quyền ở trời, trước người không người cho hắn. Trong lòng Trần Bình An cũng chỉ có 3 người mà hắn vô cùng tôn kính, coi họ là những người truyền đạo cho mình, đó là Văn Thánh Lão Tú Tài, Tề Tiên Sinh và Thôi Thành mà thôi. Từ đây có thể thấy được địa vị của Thôi Gia Gia trong lòng của Trần Bình An là quan trọng đến bậc nào. Người cuối cùng mà Trần Bình An nghĩ sẽ đến giúp mình lại bất ngờ là Tả Hữu sư huynh. Nên biết rằng từ khi gặp mặt vị kiếm tiên này thì y còn chưa có sắc mặt tốt dành cho tiểu sư đệ, chưa nói ra một lời nào xuôi tai với tiểu sư đệ, mà Trần Bình An cũng gọi Tả Hữu là tiền bối, chứ chưa gọi là sư huynh. Ấy thế trong thời điểm trọng yếu thì tiểu sư đệ lại nghĩ đến sẽ không quan tâm gì đến mặt mũi là cái gì nữa, khẩn cầu Tả Hữu sư huynh ra kiếm chém cho trời long đất lở luôn. Mà kiếm tu Tả Hữu là ai? Thế bạn có biết A Lương không? Đúng vậy, là A Lương, con trai trưởng của Á Thánh ấy. Kiếm đạo của A Lương là vô địch, nhưng kiếm thuật thì Tả Hữu còn mạnh hơn A Lương. Biết 13 vương tọa đại yêu toàn bộ là 13 cảnh đỉnh phong không? Một mình Tả Hữu đồng thời hỏi kiếm 13 kẻ này trong một đòn. Biết lão đại kiếm tiên Trần Thành Đô không? Ngày xưa, vị này đã bị Tả Hữu vỗ vai mà nói: "Kiếm thuật của ngươi cũng chỉ đến đây mà thôi." Biết Bích Tiêu động chủ không? Lão quan chủ 14 cảnh đỉnh phong, từ khi ra khỏi động đến hiện tại đánh đâu thắng đó, chưa bại một lần, nhưng trước khi ra khỏi động đã bị Tả Hữu đánh trong một trận rồi. Vậy thì thử hỏi xem Tả Hữu có mạnh không? Trong khi những chiến tích ở trên kia chỉ là một phần nhỏ của vị kiếm tiên này mà thôi. Nhưng mà thời điểm Trần Bình An có ý định nhờ sư huynh của mình trợ giúp thì Tả Hữu có lẽ vẫn còn đang ở cảnh giới kiếm tu phi thăng cảnh, nên nhỡ mà rắc rối lần này của Trần Bình An va chạm phải đột nhiên lại lòi ra thêm 2-3 kẻ địch là phi thăng cảnh nữa thì sao? Đến khi đó thì hắn sẽ không cần cầu cạnh bất cứ một ai nữa, bởi vì hắn, Trần Bình An chỉ có một kiếm nhưng có thể rời núi lấp biển, hàng yêu, trấn ma, phong thần, hái sao, đoạn sông, phá thành, khai thiên. Như vậy, trên đây là toàn bộ những nhân vật chống lưng cho Trần Bình An trong suốt quá trình tu đạo của hắn. Những người này chỉ cần nam chính của chúng ta hé răng nửa lời thôi là họ sẵn sàng combat luôn và không ngại va chạm. Theo các bạn, ai mới là nhân vật ấn tượng nhất? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.